Các bạn có nhớ hồi trước mình kêu các bạn mua con này không? Good. Bây giờ thì đi mua con này. Đi mua ngay. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với bài gameplay review của Daddy's Corner. Và hôm nay là bài review của mình về Ryurei Sazabi. Bài gameplay review lần này tiếp tục được tài trợ bởi các bạn tuyệt vời đến từ Titan Gameplay Shop. Mình có để lên mua hàng dưới một chú thích, các bạn nhớ xem qua nhé. Được rồi, hãy cùng nhau bắt đầu thôi. Trước khi đi vào review chính thức thì mình muốn nói một tí về cái bộ khung xương. Từ hồi mới review cho đến giờ, mình rất ít khi show khung xương của một kit tại vì nhìn nó chỉ có một màu xám, nó rất là chán. Nhưng trong quá trình lắp ráp của Sazabi thì mình phải nghĩ lại. Mình có thể nói đây là một con Master Race dưới Mac Ryurei. Bandai đã thử nghiệm việc lắp ráp khung xương từ Ryurei Chonris, đã review lên dưới một chú thích, và cải thiện nó để lồng vào Ryurei Sazabi lần này. Chỉ có 5 phần trên khung xương là phần đen trên giáp vai, bên trong cẳng tay và phần khớp hông là được lắp ráp sẵn. Tất cả các phần còn lại thì bạn phải hoàn toàn lắp ráp nó như là một con Master Race thông thường. Các chi tiết cơ khí trên khung xương của Sazabi được làm rất tốt. Trong quá trình lắp ráp, bạn có thể cảm nhận được rằng Bandai đã bỏ ra rất nhiều công sức để thiết kế và nghiên cứu cái cách truyền tải những dự định của mình vào phiên bản kỷ niệm 30 năm này. Những chi tiết máy móc đạt đến level tuyệt phẩm như là trên phần vai, phần ngực và thậm chí trong phần giáp gối. Tất cả chúng được chăm chút cực kỳ cẩn thận và cùng nhau tạo thành một bộ khung xương mạnh mẽ và đầy ma lực như thế này. Và tất nhiên, đi kèm với một khung xương tuyệt vời là một vẻ ngoài cực kỳ bắt mắt của Sazabi. Gameplay của bạn xuất hiện như là một thực thể vũ trụ, màu đỏ, giáng xuống mặt đất giống như Char đã thả thiên thạch Aziz xuống trái đất vậy. Trước tiên về mặt ngoại hình thì mình liên tục bị ấn tượng về cái phiên bản Ryurei này. Tất cả mọi khía cạnh của Sazabi đều được thể hiện rất tốt. Phần tỷ lệ cơ thể đã được tinh chỉnh lại, nó khiến cá nhân mình không còn cái cảm giác mập mạp và nặng nề mà mình hay cảm thấy ở các phiên bản trước của Sazabi nữa. Mà ở cái phiên bản này, trong gameplay của bạn cực kỳ mạnh mẽ và đầy uy lực. Màu sắc cũng là một điểm cộng cho gameplay lần này. Bạn có được sự kết hợp của 5 màu bao gồm 2 tông đỏ, vàng, đen và xám. Tuy chỉ có vỏn vẹn 5 màu, nhưng gameplay của bạn hoàn toàn nổi bật khi được đặt lên kệ. 2 tông màu đỏ gồm đỏ truyền thống và đỏ rực lửa được hòa quyện với nhau nhìn rất là thích mắt. Và tất nhiên, nó cũng góp phần khiến gameplay của bạn trông cực kỳ ngầu. Một điểm tốt cần được nhắc đến là hầu hết các phần giáp ngoài đều là Undergate. Do đó, bạn sẽ không sợ làm hỏng vẻ ngoài gameplay của bạn. Chỉ cần kẻ lăn chìm, dán sticker, nếu cần thì phủ thêm một lớp top coat, thì gameplay của bạn đã trông rất là tuyệt vời. Nói về phần sticker thì bạn có một tấm rất lớn. Phần bên phải này là phần sticker phản quang giả kim loại. Thì các bạn cũng biết mình là một fan của sticker này rồi đó. Và đặc biệt hơn là bạn có 2 cái sticker lớn màu vàng của Neo Geon như thế này. Độ phản xạ ánh sáng của nó rất là tốt. Đây các bạn có thể thấy. Và nó có một điểm cộng từ mình, đó chính là tuy to và nhiều đến như vậy, nhưng mình sử dụng gần hết luôn. Và cái quá trình dán không phải là một cực hình như các Ryurei khác do cái độ to khủng long của nó. Tuy là một Ryurei với tỷ lệ 1/144, nhưng thậm chí nó còn to hơn Master Race F91 nữa. Còn đây là Ryurei Banshinon, Ryurei Quanta và cuối cùng là Hi-Ray Double Diver. Vì vậy ta có thể nói, tính tới thời điểm hiện tại thì Ryurei Sazabi là gameplay lớn nhất trong dòng Ryurei. Tiếp theo là phần biên độ cơ động, thì đây là yếu tố lớn nhất để biến Ryurei Sazabi thành một tuyệt phẩm. Khi bạn thấy một con gameplay có thể quỳ đẹp như thế này, thì nó chắc chắn là một con gameplay có biên độ cơ động đỉnh của đỉnh. Và để đi sâu hơn thì phần đầu có thể nhìn lên được bao nhiêu đây và nhìn xuống được bao nhiêu đây. Bạn không cần nghiêng lên xuống nhiều do phần này của ngực có thể di chuyển độc lập với phần thân, giúp cho phần đầu di chuyển theo. Cực kỳ cool. Để mở buồng lái ở trên đầu thì bạn đẩy cái phần này lên, sau đó mở cái phần mặt xuống. Phần khớp vai thì mình muốn chia sẻ một tí với các bạn một thứ, đó chính là cái khớp này. Một số bạn đã không mua cái tuyệt phẩm Ryurei Sazabi này là sợ cái khớp vai nó bị gãy, và theo mình nó không có dễ gãy một chút xíu nào đâu. Tuy nhiên để tránh bị gãy thì mình cũng có một vài chia sẻ với các bạn khi lắp, nhưng trước tiên mình phải hiểu nó là gì trước cái đã. Các bạn có thể thấy cái cục này bao gồm 3 khớp, đó chính là 20, 23 và 24 gắn lại với nhau, và nó được nối xuống cái bắt G26 này bằng một cái cục nhỏ ở dưới đây. Suy ra là biên độ cơ động của nó rất lớn mà chỉ có một khớp nối vào. Do vậy, chia sẻ thứ nhất của mình là khi các bạn nối, đừng ép nó xuống như thế này mà hãy từ từ và nhẹ nhẹ xoay nó vào. Bạn có thể lấy một chút xíu dầu ăn hoặc là nước rửa chén bôi vào cái khớp trước để cho cái quá trình xoay nó trơn tru và dễ dàng hơn.
Thứ hai là khi bạn muốn kéo khớp vai ra thì bạn đừng có kéo nó ra theo cái chiều này, mà hãy nhẹ nhẹ xoay nó theo cái chiều vòng cung. Đây, để mình làm cho các bạn coi. Và cuối cùng, khi bạn lắp ráp thì bạn sẽ thấy một cái khe hở nhỏ, và cái khe hở này nó hoàn toàn bình thường, đừng nghĩ nó còn hở mà lấy sức ép nó xuống, nó cũng gãy luôn đó nha. Và đó chính là 3 lời chia sẻ của mình khi xử lý cái khớp vai. Lý thuyết đã xong, bây giờ thì thực hành. Nhớ là khi kéo đừng có kéo theo chiều ngang mà hãy theo đường vòng cung. Các bạn có thể thấy nó chạy ra rất là nhẹ nhàng, và do nó thì khớp vai chuyển động khá là thoải mái. Ví dụ như đẩy cả phần vai lên trước như thế này chẳng hạn. Giáp vai đưa lên rất cao. Phần giáp ngoài có thể di chuyển. Phần dưới đây cũng tương tự. Khu vực này trên giáp cũng có thể di chuyển ra phía trước của nó, và đằng sau cũng vậy. Gimmick trên vai là bạn có thể kéo phần ngoài của giáp ra như thế này. Tay đưa lên rất là thoải mái. Khớp xoay ở bắp tay. Khuỷu tay là một khớp đôi. Bạn có thể mở phần giáp trên bắp tay ra, kéo phần tay xuống, sau đó đóng nó lại. Lúc này biên độ gập tay của bạn sẽ được cải thiện lên một chút. Có vẻ vậy. Trên cẳng tay còn có một gimmick, đó chính là bạn có thể mở phần này ra. Nhờ đó phần tay bên trong được kéo dài ra như thế này. Phần bụng thì đây là nghiêng hết về phía trước và sau. Bạn không có nghiêng ở phần khớp hông mà khớp được chuyển xuống phần eo ở dưới đây. Do đó bạn có thể nghiêng qua lại như thế này. Rất là tốt. Phần này mình gọi nó là khớp kimochi. Phía trước đưa lên rất cao và qua lại rất là tốt. Váy bên di chuyển tương tự và chuyển động của nó cũng rất là thoải mái. Đây là gimmick của váy bên. Hù. Và cả phần váy trước và váy bên có thể chuyển động theo đường vòng cung, tạo thêm khoảng trống cho cái phần chân của bạn. Váy sau di chuyển lên xuống, và khi bạn tháo cái backpack ra thì biên độ cử động của nó còn kinh khủng hơn nữa. Và đây là gimmick của váy sau. Bên trong háng bạn có thể kéo nó ra để mở khóa cho cái khớp háng. Nhờ đó bạn có thể đưa cả phần chân lên phía trước. Còn đây là cú xoạc chân. Xoay gần như 360 độ ở bắp đùi. Đá ra hết về phía trước và sau. Khớp đôi ở phần gối với gimmick tách giáp tuyệt đẹp. Phần giáp của chân di chuyển như thế này và cũng có thể lên và xuống. Phần ống xả trên chân có thể được kéo ra và sau đó di chuyển ra vào. Ống xả sau chân cũng tương tự. Khớp của chân thì cực kỳ tuyệt vời khi bạn có thể đưa lên, xuống, sang phải và sang trái rất là thoải mái. Còn bàn chân cũng tuyệt vời không kém khi bạn có đến 4 khớp để di chuyển, bao gồm phần mũi bàn chân, phần mu bàn chân, gót chân và cuối cùng là phần giáp ở phía trên bàn chân. Kế đến là cái backpack, thì ở phía trên bạn có thể di chuyển lên xuống và qua lại. Để mở các phần phía trên lên thì bạn nắm vào đây rồi kéo nó ra. Sau đó mở phần nắp lên và đây là cái funnel của bạn. Để mở các funnel thì bạn không có cần mở từng cánh ra, mà bạn chỉ cần lấy một cái cây chọt từ đằng sau lên như thế này là các cánh sẽ tự động mở ra, rất là tiện lợi. Phần giữa backpack có 2 gimmick. Trước tiên bạn có thể mở hai phần này ra như thế này, và cái phần giữa cũng có thể mở lên được. Trong quá trình mở thì nó sẽ kéo theo cái phần ống xả bên dưới lên, nhìn rất là thích mắt. Cuối cùng ở hai bình nhiên liệu là hai khớp bi. Tiếp theo là phần phụ kiện, và đây là Ryurei Sazabi với tất cả những gì đi kèm theo với nó. Trước tiên bạn có tổng cộng 7 bàn tay bao gồm 2 bàn tay nắm, 2 bàn tay mở, 2 bàn tay cầm vũ khí và một tay phải có ngón trỏ đưa ra để cầm súng. Tay này và tay cầm vũ khí đều có thể chuyển động ở phần cổ tay. Tiếp theo bạn có 3 cặp hiệu ứng năng lượng tuyệt đẹp, bao gồm 2 hiệu ứng dành cho kiếm năng lượng và 4 hiệu ứng dành cho rìu của Sazabi. Đối với phần rìu thì bạn có thể gắn cái hiệu ứng năng lượng vào hai bên lưỡi và ở giữa. Nhờ đó bạn có thể tạo thành các vũ khí, ví dụ như thế này, hoặc thế này, hoặc thế này, tùy theo ý của bạn. Về vũ khí tầm xa thì bạn có một Beam Shot Rifle. Mình rất thích cái vũ khí này do cái độ chi tiết của nó. Những chỗ màu đỏ này thật ra là một bắc riêng ở bên trong luôn đó. Ở súng, bạn có thể di chuyển phần tay cầm. Băng đạn có thể lấy ra được. Và phần này trên súng có thể di chuyển giống như là những cây shotgun. Kế đến là cái khiên tuyệt đẹp của Sazabi. Phần khiên được làm rất là chi tiết và màu sắc được phối rất đẹp. Đỏ, đen, vàng và miếng sticker phản quang neon thật sự làm cho nó nổi bật. Thậm chí ở mặt sau cũng có rất nhiều thứ để kẻ lăn chìm nữa. Phần nối vào tay của Gunpla có thể di chuyển lên xuống và sang trái phải nên chuyển động của bạn rất là thoải mái. Bạn có thể gắn rìu vào khiên bằng cái cầu nối này. Phần tên lửa dưới khiên cũng có thể được lấy ra, gắn rìu vào. Thêm hiệu ứng kiếm năng lượng thì siêu phẩm phải đi kèm với siêu vũ khí, và đây là siêu vũ khí của Sazabi. Và cuối cùng là figure với tỷ lệ 1/144 của phản diện đỉnh nhất trong toàn bộ series, Char. Vậy là đã xong bài review, và mình chỉ có 2 từ dành cho Ryurei Sazabi mà thôi. Tuyệt phẩm, biên độ cử động đỉnh của đỉnh,
màu sắc cực kỳ ấn tượng. Trang bị đi kèm lên tới tận răng. Đây quả thật là một gameplay bắt buộc phải có ở trên kệ của bạn. Nếu mà phiên bản Master Race được làm lại và dựa trên phiên bản Blu-ray này thì mình sống chết cũng phải làm một em để được sướng thêm lần nữa. Kimochi. Bạn nào thích mua cho mình một con thì link mua hàng của Titan Gameplay Shop đã có sẵn với một chú thích. Nhớ xem mọi nhé. Mình là Daddy và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem video clip của mình. Để lại một like nếu các bạn thích và đừng quên trở lại để xem thêm các bài gameplay review tiếp theo nhé. Xin chào và mình cũng không biết là mình còn có thể gặp lại các bạn không nữa. Con Sazabi này nó quá ngon rồi. Chắc mình không làm reviewer nữa đâu. Mình đóng cửa channel luôn đây. Đây có thể là những lời cuối cùng của mình. Tìm cho mình một cô bạn gái, rồi nói với cô ấy là mình yêu cô ấy nhiều lắm. Tạm biệt các bạn. Vĩnh biệt.